Không giống như là mình đang đi Trung Quốc chút nào hết trơn. Hôm nay là ngày lễ chính. Các buôn làng sẽ tập trung lại để mà tổ chức buổi lễ cúng tế. Đây là ngôi làng duy nhất của Trung Hoa còn giữ lại chất nguyên thủy của mình. Chào mọi người, chào quý chú anh chị các bạn đã tiếp tục hành trình xe dịch khắp thế gian cùng Phaoca và nhất là ở Trung Quốc. Và tiếp tục hành trình khám phá Vân Nam thì hôm bữa mình đã đi khám phá phía Bắc giáp với Tây Tạng của Vân Nam như là Shangri-La. Riêng tỉnh Vân Nam thôi thì diện tích đã lớn hơn cả Việt Nam mình rồi nên đi hoài không hết. Lần này thì Phaoca sẽ đi khám phá những cái vùng khác giáp với Lào và Miến Điện. Lịch trình của mình thì sẽ tham dự hai lễ hội rất là lớn và nổi tiếng ở Vân Nam, cũng sẽ đi từ Côn Minh và bắt tàu cao tốc đi tới Lâm Thương, rồi từ Lâm Thương mình sẽ đi xe buýt đi tới Hương Nguyên để tham dự lễ hội bùng. Ôi, một buổi sáng âm u, trời lạnh lạnh, vừa mới mưa xong, vừa mới tạnh mưa. Đây là nhà ga Côn Minh. Ôi, nhà ga Côn Minh quá trời lớn rồi. Bây giờ mình sẽ đi vào trong để mà đi tàu cao tốc tới Lâm Thương. Bây giờ thì từ đây là Lâm Thương, mình sẽ đi đến Thượng Nguyên để tham dự lễ hội. Đi lên xe. Đây là một trong những vùng quê xa xôi nhất của đại lục, chỗ sát cháy với Miến Điện luôn. Từ Lâm Thương ca phải bắt xe đò thêm 4 tiếng nữa mới tới. Đi một hồi thì xe tới một cái trạm kiểm soát biên phòng. Chỗ này thì dùng để kiểm soát an ninh tình trạng xuất nhập cảnh trái phép khi mà tình hình ở phía Miến Điện đang rất là rối ren, khiến cho nhiều người phải bỏ xứ đi tị nạn. Ở Trung Quốc thì đợi tới các khu biên giới tự trị thì mình phải xin giấy phép hoặc là đăng ký khai báo mới được đi qua. Mình quên mất, thấy bà không, tưởng đâu chỗ này không có cần phải xin giấy thông hành chứ. 你们2位，然后跟着驾驶员去到那个大棚下面，然后我让驾驶员带着你们2位去那个窗口登记一下，好吧？好，请带分子。是哪个人？kiểm tra gì hả? 越南。请问叫什么名字？叫什么名字？ Mất gần nửa tiếng để mà khai báo và phỏng vấn nào là đi những đâu, tới khu biên giới để làm gì. Cũng may là mình biết tiếng Trung sơ sơ mới trả lời phỏng vấn được, làm cả xe buýt phải chờ sốt ruột luôn. Hơn là khai báo xong thấy hợp lý thì cảnh sát cũng cho qua. Lâm Thương là một huyện tự trị dân tộc Hoa thuộc tỉnh Vân Nam của Trung Quốc. Nơi này nổi tiếng với văn hóa đặc sắc của người dân tộc Bộ Lạc, cũng như là cảnh quan thiên nhiên hùng vĩ với vị trí sát biên giới. 中国最黑的民族，不过虽然是黑皮肤，却是地地道道的中国人。只因和诸葛丞相的一个约定，就在西南边镇守国土1700年。他们就是中国最后一个原始部落——翁丁村佤族。公元225年，诸葛亮平定南中后，把中原的生产技术和种植技术引入当地。佤族人民为了感恩，便与诸葛亮约定，世代看守边疆，誓死守护祖国南大门。1934年。 面对当时武器先进的侵华英军，佤族17个部落联合起草了一份敬告祖国同胞书，誓言断头颅，不失守土之责，誓洒热血，不做英殖之奴。佤族人民组建联军，奋起反抗，击退英军，保全了中国领土，泱泱华夏，一撇一捺皆是脊梁。他们是中国真正的英雄民族。 Trong lịch sử thì người Ngoại là những bộ lạc hung dữ, tuần săn đầu người, nhưng tục lệ này đã bị cấm từ lâu. Ca sẽ tới với một ngôi làng có tuổi đời khoảng nửa thế kỷ, từng là một nơi hết sức biệt lập trong những cánh rừng và đồi núi hoang vu. Với tục lệ là thờ vạn vật hữu linh và từng hiến tế trâu bò. Ôi, sau một hành trình rất là dài, đi từ Thương Nguyên tới hơn 30 cây số thì bây giờ Phaoca đã tới bộ lạc cuối cùng của Trung Quốc. Nơi này đúng thật là giáp biên giới với Miến Điện luôn. Đây là ngôi làng duy nhất của Trung Hoa còn giữ lại chất nguyên thủy của mình. Và đây là người bộ lạc hay là dân tộc Hoa. Mình sẽ vào đây để tham quan và xem là cách sinh hoạt cũng như là kiến trúc và cách sống của người bộ lạc cuối cùng của Trung Quốc như thế nào.
Vừa mới tới thì mà người ta sẽ ra chào đón mình đông vui như thế này. Đây là cách họ chào đón khách ở bên ngoài vô. Ở đây còn thấy trống gỗ nè. Đây là trống gỗ đặc trưng của người Ngoã. Quá trời bự ơi. Đây là cây cổ thụ đục ra nè. Khu này thì đa phần là người Ngoã, người dân tộc Ngoã, cũng là một trong những dân tộc rất là nổi tiếng. Đây là dân tộc thiểu số. Bên Nam Trung Quốc thì người Ngoã sống nhiều nhất là ở đây gọi là Lâm Thương, Hương Nguyên, và ở Tây Sông Bản Nạp cũng có một phần, nhưng mà đây chính là thủ phủ của người Ngoã ra. Cái này xe rồi tội nghiệp mấy bồ lão tối ngày bắt ra để đứng chờ khách vậy nè, nhảy nguyên bữa luôn, nhảy với quải luôn. Thấy bữa bản làng nào mình đi thì cũng có người ra đứng ngay trước cổng làng để chào đón hết á. Ở đây thấy nè, sừng trâu treo nè, quá trời nhiều luôn. Bà này hay á. Xin chào. Có cái lông công gì trên đầu ha. Ôi, hai bên có hai hàng cột gì vậy? Này giống như để làm những cái cột tế trong văn hóa của người Hoa nè. Nhưng bữa mình nói người Hoa, người Ngoã là một trong những dân tộc thiểu số ở Trung Quốc. Họ chia thành hai bang, Ban Sang ở Miến Điện và bên này đó là phía Thương Nguyên của Trung Quốc. Hôm ở đây họ đang chuẩn bị tái hiện là một cái buổi lễ gọi là kéo trống gỗ, kéo trống. Ở đây còn nhiều đầu trâu lắm nè. Đây là một cái nơi mà để người dân họ tổ chức hiến tế và cúng trời đất tổ tiên. Trước năm 1950, người Ngoã đi săn đầu những bộ lạc địch thủ để mà mang hiến tế siêu linh nhằm để đuổi tà và cầu một mùa vụ thành công. Các chiến binh người Ngoã sẽ mang đầu lâu về để mà các thầy mo làm phép. Sau khi bị cấm thì người Ngoã thay vào đó bằng cách hiến tế trâu. Thầy mo sẽ khấn vái rồi dùng giáo ghim một phát vào tim. Trâu phải chết ngay, nếu không thì sẽ là điềm gỡ. Máu được hướng lại để mà hiến tế vạn linh. Người Ngoã tin rằng không có máu thì đất không màu mỡ. Ngày nay, do cảnh đâm chém quá ghê nên đã được thay bằng các nghi thức cắt cổ gà. Qua xương gà trống, thầy mo có thể xem được vận mệnh của cả dân làng. Sau khi hiến tế xong, dân làng sẽ kéo thầy Pháp đi khắp làng và ca hát để mà rước vạn linh đi vô từng nhà cầu điềm mai. Ngôi làng này là một nơi lưu giữ những bản sắc của người Ngoã, nơi mà người dân sẽ gìn giữ những cái tập tục lâu đời. Ngôi làng này thì cách huyện Thương Nguyên là khoảng 30 cây số. Có thể thấy là tới hiện nay thì nhiều bộ lạc và dân tộc trên thế giới đa phần thì đã tiếp xúc với những nền văn minh, và những gì mà cô chú anh chị các bạn coi qua các vlog khám phá đều là các bộ lạc hay là dân tộc họ đã làm du lịch hết rồi để cho du khách tới quay phim hay là khám phá. Kéo trống gỗ cũng là một cái hình thức linh thiêng dùng để kết nối vạn linh với con người và để gắn kết người dân trong cái tộc làng với nhau. Tất cả khách đến để mà đi tham quan bản làng sẽ đi theo đoàn người kéo.
Hai bên đường mọi người thấy là có rất là nhiều những cái cọc gỗ mọc đầy rêu bám. Xung quanh còn có những cái nhà kho dùng để chứa ngũ cốc và lương thực của người Quả. Cái lành lạnh của vùng cao trên 2.000 m bao trùm một cái không gian trong lành và rất bình yên. Đi một hồi thì cả đám bây giờ đã chính thức bước vào bên trong cổng làng. Cũng đẹp á, giống Nagaland bộ. Ai hát dữ vậy? Có ai nhà không? Đây gì đây? À, mấy cối này có đập lúa hả? Có da trâu gì treo ở đây nữa nè. Nhà sàn đồ cũng đẹp á. Cái gì vậy? Ủa ở đây sao mà làm cái mái gì mà thấp dữ vậy trời. Ôi, xứ sở gì đâu mà. Nhìn coi quảng cáo ở trên mạng thì thấy là cũng lung linh lắm. Tưởng đâu có người ở trong này ai về từ lúc mà cháy nguyên cái khu làng giờ người ta dời đi chỗ khác ở hết trơn rồi. Cách đây vài năm, một trận đại hỏa hoạn đã thiêu rụi toàn bộ ngôi làng. Chính phủ đã hỗ trợ cho người dân bằng việc xây một cái khu tái định cư mới tiện nghi hơn. Trận lửa đã gây ra nhiều mất mát cho người dân và bản làng và mất tới vài năm để mà tái thiết như ngày nay. Giờ khu này chỉ là một cái khu nhà tranh bỏ hoang, không ai ở trong này chứ. Nhà cửa giờ đóng bỏ trống không. Đây có ai ở đâu. Trời, cho đây có bị sập không? Ôi, có hù trong này. Thôi đi ra thì mau á. Đã vậy hả? Quay trên mạng thấy nắng đẹp lắm mà sao tới đây mưa dữ vậy trời. Ôi, ở đây thì có tới khoảng 300 ngôi nhà nha. Và dân số ở đây là khoảng 1.500 người. Người qua còn sinh sống ở đây. Ủa, thấy có dòi xịt không? Dòi xịt tần suất, công suất quá trời mạnh luôn, xịt nước. Tại vì hôm bữa mấy năm trước ở đây bị cháy, nguyên cái làng bị cháy trụi hết luôn. Thế thương gì đâu á. Mà cái này bằng rơm á, nó dễ bắt cháy. Bởi vì mà giờ chính phủ lắp thêm mấy cái dòi rồng phun nước để mà chống cháy. Một ngày xịt tới mấy lần vậy. Mà trời mà nóng là phải xịt nhiều hơn nữa. Mấy cuộn nước luôn kìa. 5 cuộn nước. Xịt đống nước luôn á trời. Qua đây nè. Rồi cái khu bản làng Bộ Lạc vậy đó mà nhìn y hệt như là khu resort vậy đó. Đường xá. Rồi từng khu sạch sẽ đi ghê. Rộng quá trời rộng luôn. Khu này thì tới mấy chục cây số vuông luôn á. Xung quanh toàn đồi núi đồ. Xây nhà cho nhiều lên gì chứ để chụp hình không mà chứ có ai sinh sống gì ở đây. Hiệu ứng sân khấu quá trời dữ, mây mưa rồi ào ào ầm ầm. Đấy. Cái thiệu là bộ lạc cuối cùng của Trung Quốc gì đâu mà giờ hiện đại đấy ghê. Trả tiền thanh toán thì bằng WeChat, Alipay, dùng điện thoại. Rồi hả, sáng sớm thì bắt đầu khách mở cửa vô thì có gì vậy? Tôi sợ xin xìa. Ôi cháu gà. Từ đó mỗi sáng trước khi du khách lên đó, du khách vô thì sẽ có người đứng ngoài trước rồi chào đón khách. Rồi múa mai, rồi sau đó vô biểu diễn là hiến tế, rồi cúng trời đất bằng cách là mổ gà, cắt cổ gà. Rồi sau đó lấy gà nấu cháo bán cho khách lại.
được ăn hưởng lộc miếng gà. Mà tập tục của người Quảng ngày xưa là người ta sẽ cúng trâu bò như vậy đó, bởi vì giống như cúng thần trâu là thần của nông nghiệp, là người ta sẽ hiến tới, rồi sau đó cắt cổ gà, rồi tộc trưởng sẽ là người cử hành những cái việc mà cúng tới đó, rồi sau đó con gà cắt sẽ được mang đi khắp làng bằng cách là người dân sẽ kéo trưởng làng đi, trưởng bộ lạc đi khắp các ngôi làng để mà giống như là gieo cái điềm lành đi khắp dân làng vậy đó. Nào là đọc trên mạng thấy người Ngoã là có nửa triệu người ở Trung Quốc hả, rồi sống trong một cái bộ lạc rất là hoang dã, những ngôi nhà rất là đơn sơ. Ai vậy giờ dời qua chỗ mới chứ, giờ xã hội hiện đại của Trung Quốc mà ai chịu ở trong mấy cái nhà gì nữa trời. Ở đây còn có 5G mạng xã hội rồi mạnh lắm. Nè ăn thử đi. Trên này cũng có bán thịt bò xông khói nữa nè. Bán cây 100 mấy 200 ngàn. Cục thịt như nè. Quét mã QC. Này thịt nướng chứ không phải thịt xông khói hả? Quá trời dai nha. 菜是外面黑的，是吧？菜是外面黑的。这个53。53上下。Nãy giờ đây vô nướng khoai, vô lụi khoai chấm muối ăn. Nhìn ăn củ khoai đã không? Rồi biểu diễn ở trong này là gì nè, có micro rồi ngồi hát giữa trời mưa rồi ha. Bộ lạc ngồi hát nè, kêu là bộ lạc nhưng mà thấy giống người dân tộc hơn. Bài này đâu nghe chứ. Về từ lúc mà trái nguyên cái khu làng giờ người ta dời đi chỗ khác ở hết trơn. Giờ người bên đây sướng chết luôn, người dân tộc mà giờ được chính phủ xây cho mấy cái nhà còn hơn resort nữa ở bên kia kìa. Giống như nhà xã hội, nhà tình thương xây cắt mới này mà đẹp ghê không? Cho người dân tộc ra đây ở nè. Tại chỗ này làm du lịch được luôn, nó thấy sạch sẽ quá trời luôn. Mà sao đẹp với cái làng này nè. Mà resort á. Ồ đẹp ghê. Nhà cửa chính phủ xây cho người dân giống như là ăn cư tới đây nè, di chuyển tới đây ở. Mấy cái nhà mái tranh bị xóa hết nè. Giờ chỉ còn một cái phần mái tranh giữ lại để cho du khách tham quan. Đẹp ha. Làng xây đồng đều đẹp ghê trời. Đi hệt resort luôn. Bông rồi cây trái rồi xung quanh, không khí thì trong lành. Rồi coi làng dân tộc của người ta nè. Đẹp ghê không? Quá thanh bình luôn trời, xanh mướt mướt. Tiếng chim đâu. Sau khi quay về Thượng Nguyên thì bây giờ Ca sẽ tham dự một cái lễ hội tới ngày cũng sắp diễn ra rồi. Ở đây thì mọi người sẽ thấy là trong quyện trang trí rất là nhiều những cái bình hồ lô. Vì người Ngoại tin rằng từ lúc khai thiên lập địa thì tổ tiên của họ được sinh ra từ trong bình hồ lô, biểu tượng của sự sinh sôi và nảy nở.
Ngay cả cái hồ ở trung tâm huyện cũng được xây theo cái hình hồ lô khổng lồ. Với người Ngoã thì hồ lô là vật phẩm phong thủy, đựng rượu nghi lễ và còn dùng để làm nhạc cụ. Hôm nay là ngày lễ chính thì tất cả các buôn làng sẽ tập trung lại để mà tổ chức một cái buổi lễ cúng tế cho các vị thần trâu. Ở đây người ta rất là tôn thờ những đàn trâu nha. Ngay giữa trung tâm của quảng trường là mọi người sẽ thấy những bức tượng của những chú trâu vàng. Đây này, ngay giữa trung tâm thì sẽ thấy một cái đàn trâu vàng. Thì những ngôi làng của người Ngoã ở đây thì họ sẽ treo rất là nhiều đầu trâu lên để tượng trưng cho sự may mắn và cát tường. Mình qua đây để coi buổi lễ cúng gọi là vị thần của nông nghiệp. Đây là một cái buổi lễ cũng như là một cái lễ hội và cái buổi hiến tế để cầu mong mưa thuận gió hòa và một cái mùa vụ bình an, mùa vụ được tốt tươi. Trời ơi, quá đông rồi, giờ không có chen vô coi nổi luôn. Kìa, lên cho đó làm lễ cúng kìa. Quá trời ron rồi trời. 是为我们的佤族辛勤耕耘的女人魂，愿她庇佑我们岁岁平安，年年丰收。愿她赐予我们力量，在这片土地上继续繁衍生息，创造美好生活。 Đây qua đường nha. Đây là quảng trường sẽ tổ chức một cái lễ hội rất là nổi tiếng của người Hoa. Người Hoa ở Trung Quốc gọi là Hỏa Chủ. Và họ có một cái lễ hội, đó chính là lễ hội tô cho bạn đen thù lùi luôn. Đó chính là gì? Mo Nị Hay. Đây, Mo Nị Hay. Hôm nay thì cảnh sát được huy động về đây rất là đông để vào quảng trường của tên là Mo Nị Hay luôn. Bôi cho bạn đen thù lùi. Đây là một cái lễ hội bùn được tổ chức hàng năm vào khoảng tháng 4 đầu tháng 5. Cuối tháng 4 đầu tháng 5 nha. Nếu mà có dịp tới Thương Nguyên vào tháng 4 cuối tháng 4 đầu tháng 5 thì nhớ ở lại vài ngày để mà tham dự lễ hội rất là đặc biệt này. Cả Trung Quốc chỉ có nơi này có cái lễ hội bùn này thôi. Đây bây giờ mới nãy mấy bộ lão cầu mưa quá trời hay rồi, từ mưa ầm ầm bây giờ hết mưa luôn để mà tổ chức sự kiện. Tưởng đâu là bữa nay chương trình bị hủy bởi vì mưa quá trời lớn. Bây giờ mấy bộ lão cầu mưa xong tạnh mưa luôn. Đây là quảng trường ở trung tâm nha. Thương Nguyên là một cái thành phố nhìn quê quê vậy thôi, nhưng mà trời ơi tới đây thấy hiện đại gì đâu. Đã vậy xung quanh còn có đồi núi xanh rờn cực kỳ đẹp. Bờ đường ở đây dốc thoai thoải, rất là đẹp mắt, rất là mát con mắt luôn. Bữa nay ai cũng mặc đồ đen hết, tự nhiên sao mình mặc đồ trắng vậy trời. Đặc biệt là người Ngoã ở đây có một cái phong tục và một cái điệu nhảy rất là hay và độc đáo, đó chính là vũ điệu hớt tóc. Bây giờ mình vào trong để xem những màn vũ điệu hớt tóc rất là nóng bỏng, hoang dã, cũng như múa cùng với những chàng trai trong tiếng trống cổ nha. Hình như là chương trình bắt đầu rồi, quá trời đông rồi. Cô gái tóc dài người Ngoã vậy đâu mà lắc cái tóc hả, nhìn hú hồn luôn. Lắc mạnh mà không quay cái đầu sọ đầu lâu ra luôn. Đứng chùm mà thấy đều tóc muốn dính chùm với nhau, mắc kẹt hồi tháo ra không được. Mà rất là hay nha, trong tiếng trống gỗ mà người ta có thể lắc theo điệu nhạc như vậy. Mà có ngàn cô gái đứng cùng lắc tóc nữa chứ. Đúng là một vũ điệu độc đáo chỉ có ở tỉnh Vân Nam này thôi.
100 người, cả ngàn người nhảy vô bên trong. Chút chắc bùn đất đầy khu này luôn quá. Bôi trâu chết chó, bôi cho chết chó. Rồi sao màn hớt tóc rất là nóng bỏng và màn múa trống rất là răng. Thì bây giờ cả trăm người, cả ngàn người nhảy vô bên trong để mà chơi bùn, chơi chén nhau. Trời ơi, có cả ngàn người ở đây, quá trời đông luôn. Ai cũng giờ cũng đang thù lùi toàn bùn không. Rồi xích vô đây đi. Wow, đây chén cái gì mà dữ vậy trời. Ở trên thì có đi xay, còn cái này thì cây bùn, tạt bùn nhau. Mà nó có mùi gì thơm lắm nha, đúng không? Giống như là mùi bột của mùi nhang vậy đó, thơm lắm, chứ không phải là bùn. Dơ quá. Quá trời dơ rồi. Không có dơ, thơm lắm. Này không phải là bùn mà giống như bột nhang hay sao á. Thơm lắm. Ôi ôi, quá trời đông rồi. Ai cũng bùn không à. Trời ơi, chú công an của tôi đang thù lùi luôn rồi. Tội anh công an quá. Ôi mấy có mấy anh công an tội nghiệp ghê, bị bôi. Nó đè mấy ông công an ra nó bôi luôn. Thử có bụng ngon không? Trời ơi, đứt đôi dép của mình luôn rồi.
Ủa đi đâu vậy? Súng nào đi đâu vậy? 大家可以看到，我身后的人们正在用涂料相互涂抹巨人这个涂料，还有这个涂料。Xong thì đây có chỗ tắm luôn nha. Trời ơi, không biết là thành phố này hả? Sau khi chơi xong thì dọn dẹp chỗ nào nữa? Trời, ở đâu cũng bùn không à. Nguyên cái quảng trường, mấy con đường giờ bùn không. Này phải cần một cơn mưa lớn lắm mới cột rửa sạch hết bùn này. Ban tổ chức có để nước để tắm lại nữa trước khi về nhà. Rồi tham dự lễ hội bùn thì mình mới thấy là hả, Trung Quốc chịu khó chơi ghê á. Bởi vậy mới thấy là Trung Quốc không những dư về điện, dư về nước mà còn dư về bùn nữa. Bùn ở đâu mà kéo tới mà chay chét mà quăng tùm lum vậy. Thôi chơi xuống suối tắm luôn. Trời, có một cái con suối mà chảy ngang cái quyện nè, quá trời trong lành luôn. Ôi, con nước bùn mà nó chảy ra nè, còn bùn không. Tắm vui ghê trời. Xuống sông tắm nè, đảo quá. Sau khi tất cả mọi người đổ về hết rồi thì giờ mấy công nhân vệ sinh phải vô dọn dẹp cả một cái quảng trường vậy nè. Dép, trời ơi, nguyên cái hầm răng giả rớt luôn. Dép rồi rớt tùm lum hết nè, gấu bông rồi mắt kính gì, bông tai, dây chuyền. Ôi, phải dọn nguyên cái quảng trường này để tối nay mà chuẩn bị có một cái chương trình khác nữa, chương trình biểu diễn dân tộc, giao lưu giữa Miến Điện với Trung Hoa. Ôi, căng thiệt á. Nguyên cái quảng trường này toàn bùn không mà phải dọn sạch bách, sạch sẽ luôn nha. Chỉ có mấy tiếng nữa để dọn thôi, cỡ 2 tiếng nữa thôi thì chương trình bắt đầu rồi đó. Dọn sạch sẽ luôn. Mà cái bùn này sao đổ lồm nữa trời. Giờ xịt nước rồi quét dọn ha. Cũng căng dữ à.